và được hỗ trợ bởi nền tảng Quickcom thuộc tập đoàn Wolf. Buổi hội thảo có sự góp mặt của giáo sư Joseph Kvedar, giáo sư tại trường y khoa Đại học Harvard. Xuyên suốt buổi hội thảo, nếu các bác sĩ có thắc mắc thì có thể sử dụng tính năng giơ tay raise hand để trao đổi trực tiếp với giáo sư bằng tiếng Anh, hoặc các bác sĩ có thể gửi câu hỏi bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt vào mục chat. 15 phút cuối buổi hội thảo sẽ là phần dành cho trả lời câu hỏi. Nếu có bất kỳ trục trặc kỹ thuật gì, các bác sĩ hãy liên hệ với Miss Ngân theo số 0916 906 977. Và bây giờ, xin mời các bác sĩ đến với phần chia sẻ của giáo sư Joseph Kvedar. Dr. Kvedar, you may start your talk. Thank you. Can I have the slides? Yeah, sure. Thank you for inviting me to talk to this wonderful group about telehealth and digital health broadly. I'm very grateful for the opportunity. Cảm ơn vì đã mời tôi đến buổi hội thảo này để nói về y tế số và có thể trao đổi trực tiếp với lại một cái nhóm tuyệt vời như thế này. Và Can I have the next slide, please? I come to you wearing many hats, but one of them is as president of the American Telemedicine Association. And it's an organization that I would urge you all to learn more about. And if you feel it's of relevance, and I think it is, to participate. Tôi đến đây với nhiều tư cách, nhưng mà chủ yếu là tư cách là giám đốc của Hiệp hội Y tế từ xa Hoa Kỳ ATA. Và đây là một hiệp hội mà tôi nghĩ rất là liên quan và các bác sĩ nên quan tâm đến và tham gia và học hỏi. Next slide, please. So we start with a vision, or really a definition of digital health, and it's largely about healthcare that's delivered outside of traditional settings, not dependent on time and place. And of course, technology is the underpinning or the enabler. Chúng ta bắt đầu giới thiệu bằng tầm nhìn, hay nói đúng hơn là một định nghĩa về y tế số. Và dịch vụ y tế số là một dịch vụ mà vượt khỏi giới hạn về truyền thống, thời gian và không gian. Và để làm được điều này thì tất nhiên công nghệ là một yếu tố cần thiết. So it's a very broad-based concept, digital health, but really is about providing care where the patient is, when the patient needs it. Cho dù nó là một cái định nghĩa rất là rộng mở, nhưng mà chúng ta có thể nói là nó là về việc chúng ta có thể cung cấp cái dịch vụ y tế cho bệnh nhân khi họ cần và bất cứ nơi nào mà họ cần. Next slide, please. This is more of a diagram to show some of the way people think about the various topics in digital health. And the section in the middle is the one that telehealth fits into. I'm going to talk a bit about telehealth today. Và một cái góc nhìn mà chúng ta sẽ nói về dịch vụ y tế số hôm nay là góc nhìn con ở trong tập hợp con ở ngay giữa của sơ đồ này. Sơ đồ này là cách mà người ta hay nhìn về y tế số, nhưng hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào điều trị bằng kỹ thuật số. And the bottom two are about digital therapeutics and artificial intelligence. And I'll also touch on those topics today as well. Và phía bên dưới là sàng lọc chẩn đoán và trị liệu được hỗ trợ bởi trí tuệ nhân tạo. Jeanette, you're on mute. Sorry. Và phía dưới là sự sàng lọc chẩn đoán trị liệu tự động bằng trí tuệ nhân tạo. Và đó là khu vực mà chúng ta sẽ tập trung vào hôm nay. Next slide, please. This is a very important slide, whether you're in Southeast Asia or the United States. This is a fundamental problem that we have with healthcare delivery.
Cho dù là chúng ta đang ở châu Á hay là ở Mỹ thì đây là một cái sơ đồ mà thể hiện một cái điều rất là quan trọng về tỷ lệ người chăm sóc với bệnh nhân. As I understand it, there's a large incidence of chronic illness in Vietnam, and there certainly is in the US. Và theo tôi hiểu thì ở Mỹ hay là ở Việt Nam thì đều có một cái con số rất cao về những bệnh mãn tính. And that's what leads to this curve. The demand for healthcare services, largely driven by chronic illness, it has outstripped the supply of clinicians. Và vì thế điều đó dẫn tới việc là cái sơ đồ và đường thẳng cho nhu cầu về chăm sóc y tế nó rất là lớn hơn cái sơ đồ dành cho đường thẳng dành cho những dịch vụ mà ta có thể cung cấp. Và cái mà dẫn tới điều này chính là con số cao về bệnh mãn tính đó. The only way I know to solve this problem is to change the way we deliver service. Right now, we do everything one-to-one, and with some of the technologies I'm going to talk about today, we can start to deliver service that's more one-to-many. Và cách duy nhất mà chúng ta có thể thay đổi điều này là thay đổi cách mà chúng ta chăm sóc cho bệnh nhân, thay đổi cái mô hình mà chúng ta chăm sóc cho bệnh nhân. Đặc biệt hơn là thay từ một mô hình, một chuyên gia, một bệnh nhân, chúng ta cần sang một chuyên gia, nhiều bệnh nhân. Và chúng ta sẽ nói về điều đó hôm nay. What do I mean by one-to-many? Well, if you've ever had an Uber ride or had any used any online service, you know that there's a large digital component before you reach a human being, and that is because they need to be efficient. That's a direction we need to do more of in healthcare. Và tôi có ý gì khi tôi nói là một chuyên gia nhiều bệnh nhân? You're muted again, Jeanette. You're muted. Tôi có ý gì khi You're tôi muted. nói là yeah, sorry, I'm not. I don't think I am muted. Sorry, can you hear Jeanette, me? you're muted. Sorry, can you hear me? I think I am not muted. Okay, not now. You were. Yes. Yes, sorry. Và tôi có ý gì khi tôi nói đây là một mô hình, một chuyên gia nhiều bệnh nhân. Và chúng ta biết là khi chúng ta đi Uber hay là những dịch vụ khác thì có rất là nhiều bước kỹ thuật số qua điện thoại hay các nền tảng tương tự để đến được với dịch vụ. Và điều này làm cho dịch vụ của chúng ta rất là hiệu quả. Đây là hướng mà chúng ta cần hướng đến ở trong dịch vụ chăm sóc y tế cho bệnh nhân. Next slide, please. So this is just to emphasize that we need to start to think about one-to-many care delivery models. Và cái slide này chỉ là để nhấn mạnh rằng chúng ta cần rất nhiều những công cụ để phát triển một cái mô hình chăm sóc một chuyên gia nhiều bệnh nhân. Next slide, please. So these are 4 areas of digital health. I'll talk about each of them in some way. And even though telehealth is the last one on the slide, I'm going to start with telehealth. Và đây là 4 lĩnh vực của y tế số mà chúng ta sẽ tập trung vào. Cho dù là khám bệnh từ xa, đó là cái thứ tư, nhưng mà chúng ta cũng sẽ tập trung vào đó. Next slide. So I'm going to show 3 slides that have data from the US about telehealth adoption before the pandemic. Và đây tôi sẽ cho các bạn xem 3 cái slide có những dữ liệu về việc y tế số và khám chữa bệnh từ xa trước khi mà cơn đại dịch Covid bắt đầu. This one is from a group called Rock Health, and it shows consumer adoption. I would suggest you look at the bars on the far left. Và đây là khảo sát của năm 2019 của một nhóm tên là Rock Health về khả năng thích ứng đối với lại khám chữa bệnh từ xa của bệnh nhân. Và tôi
tôi nghĩ là các bạn nên nhìn vào 3 cột cuối. And it shows that in 2018 and 2019, about 1/3 of people they surveyed had some experience with video telehealth. Và nó cho thấy là vào khoảng năm 2018-2019 thì hết 1/3 những người mà đã tham gia khảo sát đã có kinh nghiệm sử dụng những dịch vụ y tế trên video và tương tự. Next slide, please. This one is about physician adoption in the US, done by the American Medical Association, and shows that in 2019, about 28% of doctors had some experience with video telehealth. Và đây là một khảo sát khác của Hiệp hội Y tế Hoa Kỳ về khả năng thích ứng của bác sĩ. Và nó cho thấy là ở năm 2019 thì 28% các bác sĩ đã có kinh nghiệm sử dụng y tế số và khám chữa bệnh từ xa. Next slide, please. And this one is about hospital adoption in the US, showing that there's been a steady increase of hospitals using telehealth. Và đây là một slide khác mà thể hiện con số thích ứng của bệnh viện đối với y tế từ xa và ở Mỹ, và nó cho thấy một sự tăng trưởng đều. Next slide. This one is something we call a taxonomy, which simply means it's a way of characterizing terms. If you can focus for a moment on the columns, you'll see that they differentiate between a live and interactive and a store and forward interaction. Và đây là cách mà chúng ta phân loại y tế từ xa. Nếu các bác sĩ có thể nhìn vào các cột của bảng này thì sẽ thấy chúng ta phân loại giữa đồng bộ, đó là thời gian thực, và lưu trữ và chuyển tiếp. And the rows delineate whether there's a direct conversation with a patient or between healthcare providers. Và những hàng ngang thì cho chúng ta thấy là thể loại này liên quan đến thăm khám trực tiếp giữa bác sĩ và bệnh nhân, hay là tư vấn giữa các bác sĩ chuyên gia y tế với nhau. And so if an interaction is by video or audio, we call it virtual. So an interaction video with a patient would be a virtual visit. Và một cái thăm khám ảo thì chúng ta gọi là thăm khám ảo khi đó là một tương tác trên trực tuyến giữa bác sĩ và bệnh nhân. And if it's asynchronous, we call it e-visit, or in the case of between two clinicians, an e-consult. Và nếu mà nó là một cái tư vấn giữa bệnh nhân và bác sĩ, hoặc là bác sĩ với bác sĩ, thì ta gọi nó là e-visit hoặc là e-consult. Next slide, please. This is an example of one service that we operated in our system before the virus for urgent care telehealth. And the important thing to note here is that patients had their problem solved 80% of the time in 6 to 7 minutes. Và đây là một ví dụ của một dịch vụ mà chúng tôi cung cấp trước khi đại dịch, dành cho những bệnh nhân có nhu cầu cấp. Điều đáng chú ý là 80% các trường hợp cần cấp cứu đã được đáp ứng, và thời gian đợi chỉ là 6 tới 7 phút. One of the values for patients for this kind of approach is that it's very convenient and can be very high quality. Một điều mà có lợi đối với bệnh nhân trong cách cung cấp dịch vụ y tế này là nó rất tiện lợi đối với bệnh nhân và rất nhanh. Next slide. I think we all know that in the middle of March of this year, things changed dramatically. Và chúng ta đều biết là kể từ tháng 3 năm nay thì có rất nhiều điều đã thay đổi. We told our patients in the US that they must stay in their homes
Và ở trong nước Mỹ thì chúng tôi nói với các bệnh nhân là các bạn phải ở nhà. But we still had to take care of them. And all of a sudden, telehealth became a common way of providing care. Thế nhưng chúng ta vẫn phải cung cấp dịch vụ y tế cho bệnh nhân. Vì thế là y tế số đã trở thành một cách thông dụng. Next slide. And so you can see here that approximately 30% of our outpatient or ambulatory care volume is now telehealth. Và sơ đồ này cho thấy là khoảng 30% các buổi thăm khám mà gọi là thăm khám không ở lại thăm khám ngoại của chúng tôi được tiến hành từ xa. Next slide, please. So what are the best uses for telehealth? Vậy thì y tế từ xa phù hợp với lĩnh vực nào? Simply, when a doctor has the information to make a decision about health, when a doctor has the information to make a decision about care or a diagnosis without touching the patient. Nói một cách đơn giản thì nó sẽ phù hợp với trường hợp khi bác sĩ có được thông tin cần thiết để chẩn đoán bệnh nhân nhưng không cần đụng chạm tới, hoặc là có những đụng chạm tương tự đối với bệnh nhân. The most popular is behavioral or mental health. Và thông dụng nhất là về sức khỏe tinh thần và sức khỏe tâm lý. I talked already about virtual urgent care. That's another popular one. Và tôi đã nói trước về chăm sóc y tế khẩn cấp. Đó cũng là một dịch vụ khá là phổ biến. And finally, chronic illness follow-up care, such as high blood pressure, diabetes, and the like. Và tiếp theo đó là tái khám đối với các ca bệnh mãn tính như là tăng huyết áp và tiểu đường. Next slide. Not everything is perfect for telehealth. Nhưng mà sử dụng y tế số thì đó không phải tất cả đều là hoàn hảo. Anytime you have a really complicated patient or need to touch the patient probably should come to the office. Và khi chúng ta có một bệnh nhân mà phức tạp và cần những thủ thuật mà có động chạm tới bệnh nhân thì bệnh nhân cần đến thăm khám tại phòng mạch. Next slide. So that is telehealth. I'm going to move now to e-consults. Remember, we talked about e-consults is communication between two doctors. Thì đó là thăm khám trực tuyến. Và bây giờ tôi sẽ bắt đầu nói về tư vấn điện tử. Như tôi đã nói, tư vấn điện tử là loại tư vấn giữa các bác sĩ, giữa các chuyên gia y tế với nhau. Next slide. So you can see in this data point that when we did this in our delivery system, a primary care doctor can send questions to a specialist. 60% of the time, the patients did not need to see the specialist. Và slide này thì cho thấy là khi các bác sĩ và các nhân viên y tế trao đổi với nhau thì trong cái hệ thống chăm sóc sức khỏe ban đầu thì 60% bệnh nhân đã tiếp nhận mà không cần phải đến phòng mạch. Next slide. And of course, we can do this for care all around the world because the internet is everywhere. And again, this is about time and place independent care. Và tất nhiên là vì ở đâu cũng có internet và cũng có kết nối nên chúng ta có thể làm điều này bất cứ mọi nơi trên thế giới và không phụ thuộc vào thời gian hay là nơi ở. The e-consult or the online second opinion are really valuable ways to start to think about one-to-many care. Và khi mà chúng ta bắt đầu nghĩ về mô hình một chuyên gia đến nhiều bệnh nhân thì việc tư vấn ý kiến hay là có tư vấn ý kiến thứ hai trực tuyến, đó là một cách hay để nghĩ đến. Next slide. And remote monitoring is even more powerful.
Và một cách còn hay hơn để làm điều này tức là theo dõi từ xa. In this case, home devices allow the patient to capture their vital signs, and using technologies like Bluetooth and wireless, send them to the healthcare provider for review. Trong cách này thì các bệnh nhân có thể dùng những cái thiết bị ở nhà để đo các chỉ số sinh tồn của mình và gửi đến bác sĩ qua Bluetooth hay những mạng không dây khác. Next slide. The best use for this has been in congestive heart failure, as shown on this slide. Và cách hay nhất để sử dụng cái áp dụng này đã là theo dõi tình trạng suy tim từ xa, như là cái sơ đồ ở trên slide này cho thấy. Patients use the devices pictured here to send their vital signs in to a nurse call center. Và bệnh nhân sử dụng máy đo huyết áp và các máy đo của mình để đo chỉ số và gửi đến những trung tâm sức khỏe, trung tâm y tế. For some reason, the graphic is a little bit distorted, but what the data shows is that when we use this approach, we can lower unnecessary admissions to the hospital by 50%. Sơ đồ này có một tí lệch, nhưng chúng ta có thể thấy là sau khi chúng ta áp dụng biện pháp này thì kết quả là tình trạng suy tim đã giảm được 50%. Next slide. We can use the same approach for diabetes and high blood pressure. This patient's taking her blood pressure. Patients who use blood glucose meters to check their blood glucose can monitor their diabetes the same way. Và chúng ta cũng có thể áp dụng cho bệnh tiểu đường và bệnh cao huyết áp, như là bệnh nhân trong hình đã sử dụng máy đo huyết áp để đo huyết áp của mình, thì bệnh nhân bị tiểu đường cũng có thể sử dụng máy đo lượng đường trong máu. Next slide. Relatively new is digital therapeutics. Và mới hơn là trị liệu số. Digital therapeutics is about using mobile phone apps to improve health in a way that is as effective, sometimes more effective than a pill you would take. Và phương pháp này thì sử dụng những ứng dụng ở trên điện thoại để kiểm soát và tăng cường sức khỏe, cải thiện sức khỏe của mình. Điều này có khi tốt hơn sử dụng thuốc. There are 4 companies listed here as examples of digital therapeutics. Và sau đây là một danh sách những công ty mà sử dụng trị liệu số. For instance, Akili Interactive is a game that patients with attention hyperactivity disorder can play, and it improves their functioning better than a pill. Một ví dụ là Akili Interactive. Công ty này sản xuất một trò chơi khi mà các bệnh nhân bị chứng mất tập trung chơi có thể cải thiện tình trạng của mình, và nó làm điều này tốt hơn là những viên thuốc. Next slide. This is one we created in our own lab for cancer pain management. Next slide. Và đây là một ứng dụng mà chúng tôi sử dụng ở trong phòng lab dành cho những bệnh nhân ung thư để cho họ có thể kiểm soát được những cơn đau của mình. Next, please. The way the app works is that patients use it to gauge their cancer pain and then moderate how they take their medication. And what this slide shows is the data from an experiment showing that the use of the app improved their pain management. Và cách mà các bệnh nhân sử dụng app này, ứng dụng này, chính là họ có thể đoán được
cái mức độ đau của mình và dùng các dữ liệu đó để thay đổi những thuốc mà mình uống. Kết quả là cho thấy là nó rất có hữu dụng trong việc kiểm soát cơn đau của các bệnh nhân ung thư. So digital therapeutics is new, but it really does have a lot of potential. Vậy thì y tế số, y tế điện tử còn khá là mới, nhưng nó có rất nhiều tiềm năng. Next slide. We could have a separate whole conversation about artificial intelligence. Về trí tuệ nhân tạo thì chúng ta có thể dành một buổi khác để nói về trí tuệ nhân tạo nữa. This is both exciting and for many people frightening. Bởi vì về trí tuệ nhân tạo thì đối với một số người nó rất là có rất là hứng thú đối với trí tuệ nhân tạo, nhưng đối với một số khác thì nó là một chủ đề khá gây sợ hãi. But what I would boil it down to is to say that we should delegate to computers what computers do well. Nhưng mà theo tôi thì nói cho cùng thì chúng ta nên để các máy tính làm những gì chúng giỏi nhất. And computers can go through very large sets of data and find patterns very well. Một cái máy tính có thể truy tìm và đi qua những dataset, tức là những dữ liệu, kho dữ liệu rất lớn, và có thể tìm thấy những pattern. Next slide. I'm going to share two examples, one from my own field of dermatology in a paper published in 2017 that showed that a computer could diagnose melanoma as well as a dermatologist. Và một nghiên cứu vào năm 2017 có thể cho thấy là một cái máy tính, đặc biệt là mạng neural sâu, có khả năng phân loại tình trạng da y hệt như là một bác sĩ da liễu vậy. This has become very controversial in dermatology, but I would simply say that after the diagnosis is made is when my job really starts. Đây là một chủ đề khá là gây tranh cãi ở trong giới về da liễu, nhưng mà tôi có thể nói công việc của tôi thực sự bắt đầu sau khi phân loại tình trạng da. Computers can't take care of patients and they don't have good clinical judgment. Máy tính có thể phân loại như thế này, nhưng nó không có khả năng đánh giá về lâm sàng. Next slide. This is another example from the field of ophthalmology showing that a artificial intelligence algorithm can diagnose retinal disease on the basis of these images. Và slide này cho thấy là trí tuệ nhân tạo trong cái lĩnh vực là học về mắt học thì nó có thể nhận dạng được các bệnh lý về võng mạc chỉ qua những hình ảnh sau đây. Next slide. So it's been fun going through the various types of digital health with you, and it was a very quick run. I know we'll have more dialogue during the question and answer session. Và đó là một cái nhìn rất là nhanh và tổng quát về những lĩnh vực khác nhau của y tế số, và chúng ta có thể bàn về các lĩnh vực khác nhau đó một cách chi tiết hơn trong Q&A, hỏi và trả lời. But wherever you are in the world, digital health offers us the opportunity to reimagine how we deliver healthcare. Nhưng cho dù bạn ở đâu trên thế giới đi nữa, thì y tế số cho chúng ta cơ hội để nhìn lại về cách mà chúng ta phục vụ y tế. Next slide. The puzzle pieces are all coming together, but they look very different. Và các mảnh ghép của bức tranh này đang dần dần đến gần lại với nhau, nhưng chúng rất là khác nhau. In the next few years, we'll start to see these become more integrated into more uniform ways of delivering care.
Và trong một vài năm tới nữa thì chúng ta có thể thấy những mảnh ghép này trở nên liên lạc với nhau hơn trong một cách phục vụ y tế mà truyền thông, một cách phục vụ y tế hoàn hảo, và đồng thời là cách phục vụ y tế đó có thể liên lạc với nhau hơn. Next slide. Thank you very much. These are my contact information. I'm going to turn it back over to our moderators for the question and answer session. Cảm ơn các bác sĩ đã lắng nghe. Đây là cách để kết nối với tôi. Và bây giờ thì các bạn có thể hỏi các câu hỏi trong một hỏi và giải đáp. Rất cảm ơn bác sĩ, giáo sư Kvedar đã có một buổi chia sẻ rất là hữu ích. Thì theo như ban tổ chức thấy ở trong phần chat thì có bạn Nguyễn Bích Trâm đã đặt 2 câu hỏi. Thì bây giờ ban tổ chức sẽ mời bạn Nguyễn Bích Trâm vào trong cái phòng họp này để bạn có thể trao đổi trực tiếp với giáo sư nha. Hi, sir. Hello. I have 2 questions to you. They are, number one, in Vietnam, the recent new telemedicine project of the government is almost focusing on telemedicine between hospitals, not from hospital or medical centers to particular patients. So I want to ask you, how important is it? I mean, telemedicine in the whole telehealth journey of a country. And number 2, what is the most important things that middle low income countries, just like Vietnam, need to consider in terms of telehealth, especially in the COVID-19 period? Thank you. Thank you. Those are both wonderful questions. On the first one, I would say congratulations to move forward in any way. Any step is a step in the right direction. I agree with you that it's limiting to go from clinic to hospital to clinic. It's better for those patients than having no access. But yes, ultimately, we want to go directly into the patient's home whenever we can. On the second question, that's harder for me because I'm US based and I'm not an expert in developing world. But I would say, as I understand it, the good news is that there's broad use of broadband and high-speed internet in Vietnam. So what I would suggest is that you emphasize ways in which, if COVID is indeed a problem for your country, the telehealth gives us the opportunity to screen patients for COVID, and if they're not sick enough to come in the hospital, to follow their progress without having them leave their home. Thank you so much. Yes, and I will read the third question. It is, can telehealth replace physical doctor's visit? Well, in some cases, yes. I mentioned mental health, where the physical exam is talking to the patient, and indeed that works very well over video. In some other cases, like when you know the patient well and you're doing follow-up for something that's very specific, like high blood pressure or diabetes, it does very well in that case also. There are many, many instances. Wound care is another one where it works quite well. Và câu hỏi thứ ba đã là về
Việc chăm sóc y tế số có thể hoàn toàn thay thế được cách mà chúng ta đến phòng khám để mà gặp bác sĩ hay không? Thì giáo sư Kvedar đã trả lời là như bác sĩ đã nói thì có nhiều trường hợp mà cách này có rất hữu dụng, như là chăm sóc về sức khỏe tâm lý, tâm thần, hoặc là tái khám đối với những bệnh nhân mà chúng ta đã biết rất rõ, hoặc là những tình trạng mãn tính như đã nói ở trong bài trình bày. And question number 4 is, can this technology be developed and supported for people in the health system of developing countries? I think it's quite similar to question number 2 as well. Yes, it certainly can. Now, I want to say again, I'm not an expert in the developing world, so I wouldn't be presumptuous to say for sure, but I know that there's the same problems in for instance, in Vietnam as in the US, which is a lot of chronic illness, and this is a perfect technology for caring for patients with those set of diseases, for instance. Và câu hỏi số 4 đã hỏi là liệu công nghệ này có thể được phát triển và áp dụng ở những nước đang phát triển hay không? Thì bác sĩ đã trả lời là tất nhiên là có thể, tại vì cho dù là bác sĩ không chuyên môn vào những nước đang phát triển, nhưng mà điểm chung ở những nước như là Mỹ và Việt Nam là đó là có rất nhiều những bệnh mãn tính đang trong hiện tại. Thì như ta đã nói thì cách mà chúng ta thực hiện y tế số từ xa này rất có hữu dụng đối với những bệnh mãn tính này. Cho nên tất nhiên là có thể được phát triển và áp dụng ở những nước đang phát triển. Yes, and question number 5 is that, does it take a long time to start a telemedicine program? It depends. You need people who understand workflow for doctors and nurses. You need people who are good at project management, someone who understands the technology. So if you have the right people and the right resources, it can go very quickly these days because the infrastructure is already in place in most cases, but you definitely need those resources. Câu hỏi số 5 đã hỏi là một cái chương trình y tế số từ xa như thế này thì có cần một thời gian dài để phát triển hay không? Thì bác sĩ đã trả lời là còn tùy. Cho dù thật ra là chúng ta đã có những cái nền tảng cần thiết, như là những cái nền tảng như là mạng dữ liệu và để phát triển, nhưng mà chúng ta cũng cần những người mà có am hiểu về công nghệ và những người để lo về các dự án và hiểu được những gì mà bác sĩ và y tá, các chuyên gia y tế phải làm. Thì cho nên là nó còn tùy vào các dự án khác nhau. And question number 6 is how would a telemedicine program support on larger healthcare system? Well, that's a great question. Thank you. It becomes, and we're seeing this now in the U.S., it becomes a way of thinking about how we use facilities better. We make sure that the patients who come into a facility really need to be cared for in that facility, and we can do a lot of other care remotely. And in large part, it's more efficient to do care via telehealth. Và câu hỏi thứ 6 đã hỏi là một cái chương trình y tế số từ xa như thế này thì có thể hỗ trợ cái nền y tế rộng hơn cách như thế nào? Thì bác sĩ đã trả lời là thứ nhất là nó giúp chúng ta sử dụng cơ sở hạ tầng một cách hiệu quả hơn. Vì cho một bệnh nhân vào thăm khám trong bệnh viện hoặc là phòng khám thì chúng ta có thể chắc chắn đó là bệnh nhân đó thực sự cần đến, chứ không phải là bệnh nhân này có thể thăm khám từ xa. Và điều đó giúp chúng ta sử dụng những cái cơ sở hạ tầng và cũng giúp chúng ta thăm khám qua cái quá trình thăm khám một cách hiệu quả hơn. And question number 7 is that, is it possible to adopt digital medicine in remote areas where the internet is not stable? So this is a very challenging thing, and it's something that we're spending a lot of time on in the U.S. as well. I think the
penetration of internet in Vietnam might be better than the US in many places, believe it or not. So it's hard. We do a lot by telephone only, and that's currently the way we solve that problem. But we think everyone should have better broadband connectivity. Câu hỏi số 7 đã hỏi là có khả thi không nếu chúng ta áp dụng cái y tế số từ xa này ở những nơi cần xa xôi hẻo lánh, khi mà cái đường truyền internet thì không có vững. Bác sĩ đã trả lời là thật ra thì đây là một vấn đề ở cả Mỹ và Việt Nam, vì theo bác sĩ thì ở Mỹ thật ra tình trạng này còn tệ hơn ở Việt Nam, và ở Việt Nam chúng ta có thể kết nối internet tới nhiều nơi hơn ở trong nước. Thì đây là một vấn đề khó khăn đối với lại y tế số, và hiện tại thì để giải quyết vấn đề này thì các bác sĩ đã sử dụng điện thoại là giải pháp chủ yếu. And question number 8 is, what skills should young doctors be prepared with to adapt to the telemedicine platform in the future? Oh, that's a wonderful question. Well, number one, it's a different way of interacting with your patient. So I think the main thing, there are really two areas. The number one is to learn how to be a caring clinician over the camera by looking into the camera, being professional in front of the camera. And then the second is gathering all the data you need to make those decisions about your patient before you have your visit with them. Câu hỏi là những kỹ năng nào mà các bác sĩ trẻ ngày nay cần chuẩn bị để thích nghi với lại nền y tế từ xa ở trong tương lai. Thì bác sĩ đã trả lời là đây là một câu hỏi hay và có một nhiều cách để chúng ta có thể làm điều này. Đầu tiên là chúng ta có thể tập giao tiếp qua camera. Thế nào mà qua camera mà chúng ta vẫn có thể thể hiện được cái cách giao tiếp của một người chuyên viên y tế quan tâm chăm sóc bệnh nhân. Và cái thứ hai là chúng ta cần chuẩn bị những dữ liệu và tài liệu mà chúng ta cần thiết trước khi thăm khám bệnh nhân qua hình thức trực tuyến này. Question number 9 is, what next steps do developing countries take to initiate telemedicine? Well, I think the government has to be enthusiastic, and the doctors and nurses have to be enthusiastic. So education and government funding are probably the critical next steps. Yes. Và câu hỏi đã hỏi là những bước tiếp theo nào mà các nước phát triển cần làm để bắt đầu một cái chương trình y tế số từ xa. Thì bác sĩ đã trả lời là điều đầu tiên là các nhà chính trị và cần trở nên thích thú và hứng thú với lại cái y tế số từ xa hơn, và qua những thứ như là giáo dục và chuẩn bị các nền tảng và cơ sở hạ tầng khác nhau để có thể tiếp tục hoặc là phát triển một cái nền y tế số từ xa. And number 10 is, nowadays blood tests and imaging diagnostics are more and more developed and play an important role in diagnostic and treatment standards. So how can telehealth solve that problem? Well, I think that's a technical question, and it involves a lot of technical integration. So things like interoperability and standards. There's one called FHIR is an example. And I'm not a technologist, but it's through those integrations, I think. Câu hỏi là những cái thủ thuật và như là các bài xét nghiệm máu và về hình ảnh, xét nghiệm qua hình ảnh thì càng ngày có một vai trò càng lớn hơn ở trong những cái quy trình trị liệu và điều trị. Vậy thì làm thế nào mà y tế số có thể giải quyết được vấn đề này? Thì theo bác sĩ đã trả lời là cái này thì có liên quan tới một số những cái phát minh mới và những cái quy trình mới ở trong xét nghiệm và hình ảnh để có thể liên kết được
cái telehealth y tế số từ xa này với lại cái quy trình mà xét nghiệm và hình ảnh. And number 11 is health insurance coverage in developed countries such as US, Australia, and Canada has paid off during this COVID pandemic season. Is the post-pandemic likely to continue or will it tighten? That's a good question. We think it will continue, and it's a very positive outlook right now. So we have an election year in the U.S. There's a lot going on, but we're very optimistic. Câu hỏi là về tình trạng về bảo hiểm y tế ở trong cái dịch Covid này thì đã có rất hiệu quả đối với lại cái quá trình chăm sóc sức khỏe của bệnh nhân. Còn về sau dịch thì thế nào? Thì bác sĩ bảo là chúng ta đang đặc biệt là ở Mỹ thì chúng ta cảm thấy là cái tình trạng nó khá là lạc quan và đối với lại tình trạng sau dịch. And number 12 is how do you integrate telehealth technology with clinical decision support system? Well, again, it's a technical question. And as an example, our electronic record at our system in Boston is Epic, and we've integrated Zoom into Epic. So it's quite achievable to integrate those, and it just takes the right technical know-how. Câu hỏi là làm thế nào để chúng ta có thể kết hợp y tế số, những cái công nghệ y tế số với lại những cái công cụ mà để hỗ trợ việc đưa ra những cái quyết định lâm sàng. Thì bác sĩ đã trả lời là chúng tôi đã bắt đầu làm việc này qua việc kết hợp những các nền tảng và các ứng dụng như là Zoom trong quá trình quyết định lâm sàng như đã nói. And number 13 is which emerging and developing economy has the most developed telemedicine infrastructure for benchmarking? I don't know the answer to that. I'm sorry. I don't have that in. Yes. Yes. Yes, and 13, that was the last question. All right. Well, thank you for inviting me. Cảm ơn vì các bạn đã lắng nghe. I'm going to sign off. Rất cảm ơn bác sĩ Kvedar đã có những chia sẻ rất bổ ích. Hy vọng là sau buổi hội thảo thì các bác sĩ đã hiểu thêm về tiềm năng của y tế từ xa. Để tham dự những buổi hội thảo tương tự, các bác sĩ có thể tham dự nhóm liên kết các bác sĩ Medisetter trên Facebook. Medisetter xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bác sĩ trong những buổi hội thảo tiếp theo.